Có những trò đùa, cứ đùa mãi rồi chẳng thể cười nổi nữa. Có những câu chuyện, nghe mãi rồi trở thành trải nghiệm của chính mình. Tôi chưa từng nghĩ, một câu nói vô ý 3 năm trước sẽ như một mũi kim độc, kéo tôi vào bóng tối vô tận. Ngày đêm không được yên. Mỗi trường đại học đều có vài truyền thuyết kinh dị rùng rợn. Tòa nhà thí nghiệm của trường y chúng tôi tất nhiên cũng không ngoại lệ. Lúc đó tôi vẫn là một người thích hùa theo đám đông, không ngại chuyện lớn nhỏ. Tối hôm đó, trong tòa nhà thí nghiệm gió lạnh thổi từng cơn, cảm giác thật sự rất hợp để kể chuyện kinh dị. Giờ nghĩ lại, lúc đó đầu óc tôi ngu ngốc đến mức nào chứ. Tôi nói, An này, cậu có thể đừng rung chân nữa được không? Bộ sách bệnh lý học của tôi cứ bị cậu rung đến mức sắp rớt luôn rồi. Học không nổi thì cút đi. Tôi thật sự muốn phát điên rồi. Ôi Hạ Vũ ơi, học hành cũng phải nghỉ ngơi chứ. Cậu xem, đêm tối gió lạnh thế này chính là thời điểm lý tưởng để kể chuyện ma quỷ đấy. Gần đây tôi nghe được một truyền thuyết siêu rùng rợn về tòa nhà thí nghiệm, đảm bảo khiến cậu sợ đến run người. Thôi đi nhé. Tôi là sinh viên y khoa, thiên thần áo trắng tương lai, người kế thừa chủ nghĩa duy vật kiên định. Ma quỷ chẳng qua là ảo giác do nỗi sợ con người nghĩ ra thôi. Nếu mà rãnh quá ấy, chi bằng học thêm vài tế bào thần kinh đi, cứ ngồi đó nói nhăng nói cuội. Sai rồi. Hạ Vũ, cậu lạc hậu rồi. Truyền thuyết này kinh dị lắm. Nghe nói cứ đến nửa đêm 12 giờ, khi chuông tháp đồng hồ điểm đúng giờ, nếu cậu ở trong phòng thí nghiệm này, rồi thắp một ngọn đèn, sau đó cầm một cây bút, ném ra phía sau. Rồi sao nữa? Là bụt hiển linh à? Hay ma quỷ bò ra ngoài hả? Ôi bạn của tôi ơi, cậu đọc nhiều chuyện kinh dị quá rồi đúng không? Nghe tôi kể hết đã nào. Nếu cậu không nghe thấy tiếng bút rơi xuống đất, thì điều đó có nghĩa là có thứ gì đó không sạch sẽ sau lưng cậu. Nó đứng ngay sau cậu, lặng lẽ nhìn cậu, dần dần nuốt chửng cậu. Ha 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 ha. Trời ơi, cậu đùa nhạt thật ý. Cậu đọc cái này ở đâu thế? Câu chuyện vớ vẩn, ném bút không có tiếng. Chắc là rơi vào cái nệm hoặc xuống nước rồi, hoặc bị con chuột nào đó tha đi mất. Thôi được rồi. Đừng làm phiền tớ ôn thi nữa. Lúc đó tôi đúng là một đứa ngốc. Cảm thấy dọa được cậu ấy thật sự rất chi là vui. Nhưng ai ngờ được, một câu nói đùa lại trở thành lời nguyền chết chóc của Hạ Vũ. Ngày hôm sau, ánh nắng chan hòa, nhưng không khí trong tòa nhà thí nghiệm còn lạnh hơn hầm băng. Câu chuyện truyền thuyết tôi kể tối hôm trước vẫn còn cười đùa vui vẻ, đột nhiên trở thành hiện thực. Một hiện thực đẫm máu. Này, cậu nghe tin chưa? Bạn học Hạ Vũ đã chết. Tối qua đột tử trong phòng thí nghiệm rồi. Chuyện gì vậy? Không phải cậu ấy sức khỏe tốt lắm sao? Hằng ngày học hành chăm chỉ thế. Đúng vậy. Nghe cảnh sát nói là đột tử do bệnh tim. Thật đáng tiếc quá. Mặc dù thông báo chính thức nói là đột tử do bệnh tim, nhưng tôi biết mọi chuyện tuyệt đối không đơn giản như bề ngoài. Câu đùa đó, câu chuyện truyền thuyết đó, nó như một khối u độc bắt đầu lan tràn trong lòng tôi. Thời gian trôi qua, 3 năm đã qua, tôi cũng trở thành một phần của đội tuyển ôn thi, giống như Hạ Vũ năm xưa. Vì chút hy vọng mong manh, không biết đã trải qua bao nhiêu ngày đêm trong tòa nhà này, mà số phận lại là một thứ thích đùa giỡn. Chỉ cần thi đậu là có thể thoát khỏi cái nơi quỷ quái này. Cố lên, cậu là người mũm mĩm, nhầm, là người giỏi nhất. Tòa nhà thí nghiệm này sao tối nay yên tĩnh thế nhỉ? Nhắm tịt mắt lại thôi. Chỉ cần mắt không thấy thì tim sẽ không đau. Sẽ không có chuyện gì đâu, đúng không? Chắc chắn là vậy, sẽ không có chuyện gì đâu. Ui cha, mệt chết đi được. Giờ mà được nằm một cái thì sướng phải biết. Trời ơi, gần 12 giờ rồi. Không học nữa, phải về ký túc xá thôi. Tối đó không biết vì sao, tôi lại như bị ma xui quỷ khiến, không về ký túc xá, mà đi đến phòng thí nghiệm nơi Hạ Vũ gặp chuyện. Vị trí này dường như đã bị bỏ hoang rất lâu rồi. Bàn ghế phủ một lớp bụi mỏng, không khí
Dường như vẫn còn vương lại cái lạnh lẽo và tuyệt vọng của 3 năm trước. Thực sự rằng, tôi không biết tại sao mình lại làm vậy. Có lẽ là muốn chuộc tội, hay muốn chứng minh điều gì đó. Không, không có tiếng động. Sao có thể thế được? Vẫn không có tiếng động. Chắc chắn tôi bị ảo giác rồi, đúng không? Chắc chắn là do tôi thức khuya quá nhiều. Bị ảo giác rồi.